Đây là tàu cao tốc Super Đông chạy tuyến từ Rạch Giá đến đảo Hòn Sơn. Các bạn đến với Hòn Sơn là tất cả đi bằng tàu cao tốc Super Đông như thế này. Nó gồm có như Super Đông là một nè, Hòa Bình là hai, rồi Ngọc Thành là ba, và một số tàu khác. Có khi lễ Tết với hè thì một số tàu khác nó tăng cường lên, chứ không chỉ là duy Super Đông không. Mà thông thường là Super Đông là nó chạy nhiều nhất. Chào tất cả các cô chú đã trở lại với kênh Băng Lê Hòn Sơn. Tiếp tục hôm nay mình xin chia sẻ video là bãi tắm ở Hòn Sơn không tốn phí. Này tập trên mấy đường luôn các bạn, nó có cái đường đi lên xuống nè, cho nên là những người lớn tuổi và trẻ em mình lên xuống rất là thuận tiện luôn. Ở đằng kia là hôm trước mình đã có chia sẻ cái video là tắm ở con rùa vàng rồi. Tiếp tục hôm nay nó cuối bãi này đây, tại vì bãi này nó theo mùa nè. Mùa là nó sống rồi, nó không có được một cái bãi như thế này. Tại vì cái bãi này là người ta phải dọn dẹp hàng ngày đó. Cứ buổi chiều là lục bình, đó là lục bình nha, lục bình nó trôi từ đất liền ra đó các bạn, cho nên mình nhìn thấy nó hơi có phản cảm tí gì thôi, nhưng mà thực chất là nó không có gì. Tại vì đó lục bình nó là loại phân hủy, chứ nó không như là ba cái giấy hay là chai nhựa, ly giấy. Nhưng mà ngày nào nó cũng quét dọn hết trơn á. Bây giờ anh em người ta cũng đang quét dọn xong rồi đây nè, thì có mấy đứa trẻ nhỏ rồi khách rồi có nhu cầu phải tắm đó. Bãi tắm này là ở khu bãi Bắc nha các bạn. Tại vì ở đảo Hòn Sơn nó có hai cầu cảng. Đây là cầu cảng bãi Bắc. Thông thường thì bãi Bắc thì dân cư rồi nó thưa thớt, nó ít hơn bên bãi Nhà. Ở bên bãi Nhà nó cũng có bãi tắm, rồi nó cũng có cầu cảng như thế này. Nhưng mà tại vì cái mùa này cầu cảng bên kia đang sửa chữa, cho nên tất cả các du khách là đều phải lên tại cầu cảng bãi Bắc hết. Đây là một trong những cái bãi tắm không tốn phí trên đảo Hòn Sơn. Đến với khu du lịch Hòn Sơn thì có rất là nhiều bãi tắm. Đến thời điểm này thì là những cái bãi tắm nhỏ rồi những cái bãi tắm lớn rất là nhiều luôn. Nhưng mà đây là một trong những bãi tắm gọi là không tốn phí, ngay cầu cảng. Chỉ cầu cảng, cặp cầu cảng đi thẳng lên là các bạn nhìn thấy có bãi tắm. Bãi tắm này thì nó rất là phù hợp cho người lớn tuổi và trẻ em, tại vì nó có đường lên xuống rồi. Còn những cái chỗ bãi tắm khác thì dốc đi lên xuống nó cũng không có thuận tiện cho những người lớn tuổi và trẻ em. Cho nên các bạn đến với khu du lịch Hòn Sơn, vấn đề tắm biển thì các bạn thoải mái tha hồ chọn lựa. Cầu cảng đi thẳng lên, vì đó là có bãi tắm thôi. Ví dụ như mình muốn thích tắm buổi trưa, buổi chiều, buổi tối gì đó thì tắm vô tư. Mà thông thường những bãi tắm này là tắm vào buổi chiều là nhiều, cỡ tầm 3 giờ rưỡi 4 giờ thì tất cả du khách đến đây là đều trải nghiệm ở khu bãi tắm này. Ở đây là ghe ngư dân nha các bạn, ghe ngư dân, ghe đánh bắt. Tất cả những người dân ở đây sống bằng nghề đánh bắt hết. Ghe cào, ghe lưới, ghe câu, tất cả là đều đánh bắt, là phương tiện là ghe hết. Cho nên đó là cái đời sống của người dân ở trên đảo là như thế. Ví dụ như sáng đi chạy ra đánh bắt rồi chiều chạy vô. Có người chiều chạy vô, chiều chạy ra đánh bắt rồi sáng vô. Có nghĩa là có người đánh bắt ban đêm, và cũng có người là đánh bắt ban ngày. Bãi này là bãi tắm thiên nhiên, cho nên mình xuống đây thì mình tắm là vô tư, tắm thoải mái nè. Có cái đường đi lên xuống rất là thuận tiện, cho nên trẻ em, người lớn tuổi rồi đó là đi tắm ở cái khu bãi này rất là tuyệt vời. Nhất là buổi chiều, ở đây tầm khoảng 3 giờ rưỡi 4 giờ là nó mát rồi. Tại vì cái hướng này mặt trời đã đang đi xuống, cho nên chắc này là nó mát, cho nên ngồi tắm rồi thoải mái luôn. Nó bắt đầu còn tầm khoảng chừng tháng nữa thôi là nó sẽ bồi ra, cái bãi nó sẽ bồi ra tuốt ra ngoài kia luôn, là cái bãi tắm rất là thoải mái. Bây giờ là nó đang lỡ nha, nhưng mà nó cũng sắp sửa nó bồi nè. Theo cái kinh nghiệm người dân ở trên đảo này hàng năm là khoảng chừng 5 ngày 10 ngày nữa là nó sẽ bồi ra, nó sẽ bồi cái bãi ra rất là lớn.
trẻ em, trẻ nhỏ nào đó, người già, người lớn tuổi rồi tắm ở cái bãi này rất là tiện, tại vì đi lên đi xuống rất là khỏe luôn. Thông thường á các bạn, lễ Tết, nhất là Tết á, thì khu du lịch Hòn Sơn rất là đông khách, cho nên cái lượng bãi tắm mà lớn á, thì mất chen chút. Còn những bãi tắm này là những bãi tắm nhỏ lẻ nhưng mà nó không tốn phí, cho nên mà những người lớn tuổi, những trẻ em nào đó tắm thể hiện gia đình đó, thì tắm ở những cái bãi này rất là thuận tiện. Nó nằm trên cái bờ kè trên đường đi, chỉ cần đậu xe sát vô đề thôi thì mình xuống mình tắm vô tư, tắm thoải mái, tắm khi nào chán thì mình lên thôi, tại vì tắm không tốn phí mà. Nhưng mà ở đây ở trên mấy cái quán á, các bạn, người ta cũng có nước ngọt. Ví dụ như mình có nhu cầu lên xả nước ngọt thì mình phải trả tiền phí, tại vì cái nước ở Hòn Sơn cái mùa này nó rất là quý. Tất cả là xài nước là từ của nước suối, từ những cái nguồn nước dây từ trên núi kéo xuống, rồi có chỗ thì người ta phải mua nước chứ không phải như ở trong bờ nước bơm từ dưới Phan Giếng đổ lên. Cho nên nước ở khu du lịch Hòn Sơn thì rất là quý, cho nên các bạn đến với khu du lịch Hòn Sơn vào các ngày như lễ Tết hè rồi đó thì các bạn nước mình xài mình cũng phải chú ý một tí. Trẻ em ở trên đảo này cũng thế các bạn ơi, không có biết tắm sông đâu mà chỉ biết tắm biển thôi, chỉ biết tắm biển chứ còn sông thì không biết. Chào các gái ơi, gái gái mình nó dặn rồi đó, đó là anh Giang Hòn Sơn. Đây là một thành viên trong gia đình của Giang, đó là bơi lội rất giỏi nha. Chỉ là 20 tháng tuổi thôi. Lội luôn cái kìa, tay bơi kìa, tay bơi kìa, ghê chưa, quá dữ luôn. Đây là ngày đầu tiên mình thành ở dưới biển thôi, chứ thường ngày thì cháu bơi lội trong thao đó các bạn. Nó cũng giỏi lắm. Rồi bữa nay là trải nghiệm bơi dưới biển ha, chứ không ngày là bơi trong thao ha. Quá trời lăn xà luôn cậu bé này. Thì con đi từ từ ra ngoài đi. Có chú Giang đứng đó là được rồi, chú cha đứng này được rồi, có sao đâu. Gái mình nó chịu mình phải đi xuống tắm chung với nó. Mà mình ở biển mình tắm biết mình cũng chán, tắm biển như hàng ngày luôn rồi. Cái đứng trên ngồi nè, cái nhìn con nè. Còn hai anh kia tắm ở ngoài kìa, nó còn ngoài đó, hai anh kia ở ngoài đó, thấy không? Rồi đi ra ngoài tắm luôn đi. Cái phong cảnh bên đây các bạn, vào buổi sáng sớm thì các bạn đến đây các bạn check in selfie, còn không thì buổi chiều các bạn, các buổi chiều mà tầm khoảng từ 4 giờ 5 giờ đó, các bạn trải nghiệm đến cầu cảng Bãi Bắc nè, các bạn check in selfie rất là đẹp. Khi mà tàu nó ghé ở cảng Hòn Sơn xong rồi thì những khách đến với Hòn Sơn thì ghé Hòn Sơn, lên Hòn Sơn. Còn khách Nam Du thì có tiếp tục hành trình chạy Nam Du. Đây là tàu khách chạy Nam Du đây. Đó, từ ở Hòn Sơn chạy ra Nam Du thì mất thời gian cũng khoảng gần 1 tiếng đó các bạn, nó khoảng 50 phút, khoảng 45-50 phút đã tới khu du lịch Nam Du. Còn từ Rạch Giá chạy ra Hòn Sơn thì tầm 1 tiếng, tầm 1 giờ đồng hồ. Nhưng mà khi đến với Hòn Sơn thì khách ở Hòn Sơn lên, còn lại những thượng khách đi Nam Du thì phải ngồi tàu thêm từ 45 cho đến 50 phút nữa. Cái khu bãi Bắc bên đây á, tùy theo mùa nha, có nghĩa là có mùa thì nó đẹp, nhưng mà có mùa thì nó cũng gặp sóng. Cho nên vào những cái tầm mà tháng Giêng, từ tháng 12 âm lịch cho đến tháng Giêng thì khu du lịch bãi Bắc nó sẽ bắt đầu nó hình thành đẹp. Tới đây tầm Tết thôi thì cái bãi tắm này nó sẽ bồi cát ra rất là đẹp luôn. Cho nên hôm nay mình chia sẻ video này là mình chia sẻ trước những bạn nào mà đến với khu du lịch Hòn Sơn mà chưa đi lần nào đó, thì các bạn đến
thì các bạn chọn những cái bãi tắm cho phù hợp với cái đoàn đi của mình, cái nhóm đi của mình. Ví dụ như mình đi có người lớn tuổi, có trẻ em thì mình nên tắm những cái bãi nào cho nó phù hợp. Đó, thì mình xin chia sẻ như thế. Cho nên các bạn đến với Hòn Sơn, vấn đề bãi tắm thì các bạn là vô tư, cứ an tâm, thoải mái, rất là nhiều bãi để mình tắm luôn. Này các bạn, buổi chiều thì ở đây ta dọn ra, ta buôn bán. Tại vì cỡ dăm 3 ngày nữa là cái bãi nó sẽ bồi ra rất là lớn luôn. Bây giờ sắp sửa nó bồi rồi nè, nghĩa là tùy theo mùa nha. Là mấy cái bãi này mình tắm là thoải mái, vô tư, nó có đường đi xuống rồi rất là thuận tiện. Cho nên các bạn đến với khu du lịch Hòn Sơn thì các bạn tắm nó thoải mái, nhiều bãi tắm, tốn phí rồi và chi phí, còn mấy khu bãi này là không tốn gì hết, tắm hoàn toàn miễn phí. Cái này là cái lục bình thôi, cái lục bình ở trong bờ nó trôi ra, tại vì thiên nhiên, lục bình thiên nhiên, nó không có đáng ngại, cái này nó tự phân hủy được, chứ nó không phải là những cái ly giấy hay là giấy bọc, giấy bóng gì đó. Nó trôi ra gì đó là dăm 3 ngày là bắt đầu nó tự phân hủy luôn. Bãi này rộng rãi luôn, căng cầu cảng luôn, tắm rất là vui luôn. Thôi mà bữa thường này người ta tắm đông lắm, tại vì bữa nay nó chưa có bồi luôn, mà cứ vài ngày nữa là nó bồi ra là nó tắm nhiều luôn á. Thì mình ở đây mình xin chia sẻ trước để khi các bạn đến với khu du lịch Hòn Sơn vào cái tầm Tết Nguyên Đán tới nè, thì các bạn đến đây là đẹp. Các bạn tầm Tết rồi các bạn đến cái khu này rất là đẹp luôn, là bãi tắm đẹp, không tốn phí, tắm thoải mái, tắm vô tư. Trên bãi tắm thì các bạn thấy có lục bình đó, mà các bạn, lục bình đó là từ đất liền là trôi ra tới đảo luôn. Nhưng mà cái lục bình thì nó không đáng ngại, tại vì cái lục bình là nó phân hủy được, khoảng dăm 3 ngày là tự động nó phân hủy. Sợ nhất là ly giấy rồi chai nhựa rồi đó, cho nên người ta sợ là về vấn đề đó. Cho nên các bạn đến với Hòn Sơn, vấn đề môi trường thì các bạn cũng nên giữ gìn. Ví dụ như mình có cầm chai nhựa, ly giấy gì đó thì mình cũng đừng nên tùy tiện vứt rác xuống biển. Cả luôn những cái rác thải mà trôi đến đảo đó là do sông ngòi đó các bạn, sông ngòi ở các kênh rạch, rồi người ta vứt rác rồi đó thì nó tất cả là nó đổ về biển hết. Những người dân ở trên đảo thì người ta phải hứng chịu hết. Cho nên các bạn đến, các bạn thấy nhiều khi á, ngày nào nó cũng quét dọn hết, nhưng mà rác cứ ngủ giấc, sáng thức dậy là có rác, ngủ giấc thức dậy là sáng là có rác. Đây là cả gia đình của anh em mình đã đến từ Hòn Sơn nha. Bữa nay cả gia đình đi trải nghiệm tắm biển. Đây, cậu bé đó kìa, bé là phải tắm biển lắm. Cả gia đình của anh Giang Hòn Sơn trải nghiệm đi tắm biển. Ở đây là biển nó theo mùa các bạn ơi, chứ không phải mùa nào cũng thế nha, nó tùy theo mùa. Mình xin chia sẻ thêm là trên khu du lịch đảo Hòn Sơn thì hiện tại là nó có 2 cầu cảng. Một cầu cảng chính là nằm trung tâm bãi Nhà, còn cầu cảng phụ là nằm trung tâm bãi Bắc. Đây là cầu cảng phụ nằm ở bãi Bắc. Cho nên các bạn đến đây chạy vòng một đảo thì các bạn có khi gặp 2 cầu cảng. Có nhiều người đi cứ nghĩ rằng là mình chạy lạc. Ngoài những 2 cầu cảng trên thì nó có thêm một cái cảng dành cho xe cơ giới. Xe cơ giới là khu quân sự, là đặc biệt. Cầu cảng xe dùng cho xe cơ giới khu quân sự đó thì cao tốc lớn này không được ghé. Đây là tàu cao tốc đang cập khu cầu cảng bãi Bắc. Đây là gọi là bãi Bắc. Khu cầu cảng bãi Nhà thì là nó nằm về trung tâm. Trung tâm thì nó bao gồm có chợ đêm, rồi nó có rất là nhiều quán ăn, dịch vụ rồi nó cũng rất là nhiều hơn trung tâm bãi Bắc. Cho nên các bạn đến với Hòn Sơn thì mình thích ở những nào yên tĩnh, thưa vắng thì mình ở khu bãi Bắc là nó phù hợp nhất. Cô bé lăn xạ thiệt chứ, quá trời lăn xạ cô bé này rồi. Con tắm biển con phải nhặt cát đem lên bờ. Nè, đem lên cho lên trên đi. Lên trên mình mới có cái biển sạch nhau. Tới lên.
lục bình ở trong đất liền nó trôi ra đó các bạn, nó trôi cái đoạn đường này ra tầm khoảng 15-16 hải lý, trôi ra tới đây luôn, nhưng mà nó chừng 2-3 ngày là nó phân hủy lên đó. Nếu mà những người biết lục bình thì các bạn cũng biết lục bình này nó không có tác hại gì về môi trường hết, nó phân hủy được, nhưng mà chỉ ngại vấn đề bọc đi giấy chai nhựa là thôi, chứ còn lục bình là nó hoàn toàn nó không hủy được. Video đến đây cũng xin kết thúc. Cảm ơn các cô chú, anh chị và các bạn đã xem kênh video Băng Lê Hòn Sơn. Băng Lê Hòn Sơn tiếp tục hứa sẽ chia sẻ những cái đặc biệt ở trên đảo Hòn Sơn, những gì tốn phí và những gì không tốn phí. Khi các bạn đến với Hòn Sơn thì các bạn chọn lựa đi cho nó phù hợp.